Xin chào các bạn. Trong video hôm nay thì mình xin chia sẻ với các bạn cách chúng ta nhân giống cây rau húng quế từ những cái nhánh đã bỏ đi nha các bạn. Với cách làm này thì nó ra rễ rất là nhanh các bạn. Chỉ trong 3 ngày là nó đã ra rễ rồi các bạn, trồng sống 100% nha các bạn. Mình nhân giống trong nước nha các bạn. Thì đầu tiên thì các bạn sẽ lặt cái lá mà chúng ta sử dụng được đó các bạn. Thì chúng ta đem đi chúng ta ăn. Còn những cái phần nhánh á, thì mình sẽ đem đi nhân giống để mình trồng nha các bạn. Thì đây là những cái phần nhánh, phần thân của nó các bạn. Những cái này thì thường thường người ta bỏ đi này các bạn. Mình sẽ cắt tỉa cho nó gọn lại. Mình cắt sơ như thế này các bạn. Các bạn lưu ý là chúng ta chừa lại một số lá ở phía trên nha các bạn, để cho cái cây nó sống đó các bạn. Tiếp theo thì các bạn sử dụng một cái ly nhựa. Cái ly này là ly uống nước đó các bạn. Và các bạn cho nước vào. Cái ly này thì nó có cái nắp phía trên nha các bạn. Trên cái nắp này thì nó có một cái khoét, một cái lỗ nha các bạn. Cái này để người ta ghim ống hút vào để uống nước đó các bạn. Thì mình sẽ tận dụng cái lỗ này để mình cố định cái thân của cái cây rau húng quế này nha các bạn. Các bạn sẽ cắm vào đây. Đó, vậy là đã xong rồi đó các bạn. Rồi các bạn cứ để như vậy, sau 3 ngày chúng ta sẽ xem cái kết quả của nó nha các bạn. Cây rau húng quế chúng ta sau 3 ngày này các bạn. Các bạn thấy cái phần lá của nó vẫn còn xanh tốt nha các bạn. Cái phần rễ của nó này các bạn. Để mình dỡ lên cho các bạn xem nha. Đây này các bạn, rễ nó rất là nhiều luôn nè các bạn. Khi nó ra rễ nhiều như vậy thì các bạn đem đi trồng thì nó đảm bảo sống 100% luôn các bạn. Còn các bạn không có làm cái phương pháp này, nó không có ra rễ thì các bạn cắm xuống nhiều khi nó không ra rễ được, nó chết, nó thúi, nó chết nha các bạn. Sau đây mình sẽ đem đi trồng nha các bạn. Ở đây mình có một cái chậu đất này các bạn. Rồi mình sẽ trồng nó vào đây cho các bạn xem nha. Các bạn xem video nếu thấy hay thì các bạn nhớ cho mình một like để ủng hộ kênh của mình. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì các bạn nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất tiếp theo của mình. Mình xin cảm ơn các bạn rất là nhiều. Rồi bây giờ các bạn chờ để theo dõi cái kết quả nha các bạn. Đây này các bạn, sau 10 ngày chúng ta trồng này các bạn. Các bạn thấy cây nó phát triển rất là xanh tốt nha các bạn. Nó ra rất là nhiều nhánh nè các bạn. Cây nó rất là cứng cáp và xanh tốt nha các bạn. Các bạn xem cái phần đọt của nó nè. Mình cũng xin chia sẻ thêm với các bạn là đối với cái cây rau húng quế này các bạn. Các bạn trồng một lần nhưng mà các bạn sẽ thu hoạch được rất là nhiều lần nha các bạn. Khi chúng ta thu hoạch thì các bạn sẽ chừa lại ở phía dưới cái phần gốc của cây đó các bạn. Thì nó có những cái chồi. Khi chúng ta thu hoạch thì các bạn sẽ cắt ngang như thế này, chúng ta chừa lại một cái đoạn ở phía dưới. Chúng ta sử dụng cái phần lá phía trên thôi các bạn.
những cái chồi phía dưới này nè các bạn, đây nè, những cái mục này nè các bạn, nó sẽ phát triển tiếp tục thành những cái cây rau húng quế nha các bạn. Rồi các bạn sẽ tiếp tục thu hoạch tiếp nha các bạn. Thì cái video của mình đến đây là kết thúc. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.